If there's a God, why'd he make me? All of these flaws is all that I see. If there's a God, I don't believe someone as perfect as you would love me. God damn it. Hello there. I recently came back to my home country, Vietnam, to spend some time with my family, friends and loved ones. I took some time aside to visit Ha Long Bay, one of the 7 natural wonders of our world, with a group of friends. I actually visited Ha Long Bay 10 years ago but can vaguely remember the experience, so this time around we were on a mission to create one of the most epic memories of our lives. Let me introduce to you the characters of today's story. The first person we have is Huy, part-time diplomat, full-time rotten corpse. Secondly is T, which literally translates from Vietnamese to English as nipple. Next is Barney, whose footage is not long enough, so we gotta move on to the last person, which is me. Charismatic, ambitious, and definitely not going through a quarter-life crisis at the moment. As we arrived in Ha Long, we settled down, had lunch and planned our afternoon for the most anticipated hike. Here you can see us having that golden Vietnamese coffee and also getting ready with that sunblock. Maybe you're a ghost, why are you missing? Maybe cause I haven't hit you back in a minute. Maybe cause I flirt with every girl in existence. I blame it on distance, that I'm being distant. But I don't fucking care, I gotta sing to these kids quick. I remember never having fans that would listen. Now I got 1,000 every city I visit. It's just that you ain't here now when I miss it. But shit is bố cái thằng Hồng Kông dở hơi. Thì bây giờ chỉ cho mọi người là bây giờ nhóm sẽ làm gì đi? Bây giờ để lên được núi Bài Thơ thì phải đến Thì bây giờ chỉ cho mọi người là bây giờ kế hoạch của nhóm sẽ là gì? kế hoạch là ra phố Hàng Nồi giao với đường lên. Thì mình sẽ ra đấy để lên được núi Bài Thơ. Núi Bài Thơ có gì hot? Núi Bài Thơ có Bài Thơ. Như Tì lúc nãy giải thích rất rõ ràng với mọi người, thì bây giờ sẽ đi lên núi gọi là núi Bài Thơ. Đây là cái núi mà có thể nói là rất ít người Việt biết đến. Mình thấy là Tây Ba Lô đi rất nhiều, tại vì họ thích leo núi, họ thích khám phá. Thì bọn mình thì đi theo kiểu xu hướng adventure, explore. Cho nên là hôm nay muốn lên trên đấy quay cảnh và có những quả epic drone shots. Chứ rồi quên khẩu trang nhỉ? Khẩu trang này. 5 minutes away from here. but shit is 4 AM, pouring rain out, bored again, so I break down. Go insane, more than hate now, yeah. I fucked up, of course I did, the more I think now. I should quit, forfeit the crown. Give this up, to not let you down again. Oh shit. There are 2 dogs. I'm not entering this place. Fuck. Coi cháu lên ạ. Được anh ra thử thoải mái nhưng mà chắc không ạ? Honey, please don't pass out halfway. Có 4 đứa. Nhà mình có vị trí này thuận lợi quá nhỉ. Một chú gà. Chó. Huy ơi, trật tự đi mày. Trật tự đi. Ui, cái này mới à? Cháu xem video đâu có đâu. Alright, so at this moment I was genuinely pretty nervous. Let me tell you why. A few months ago, when I started my research on Poem Mountain, I watched a lot of videos documenting the experience. However, not a single video mentioned the barbed wire gateway we saw here. The lady told me this was recently built to prevent people from climbing the mountain for deforestation intents. So at this point in time, I was faced with 2 options. One was to admit defeat, walk away, and spare us the risk of possibly falling into the chasm of oblivion as we climbed the mountain. Or the second option was to brave the dangers, forsake our lives, and overcome the obstacle. Plus, I thought it'd make really good content for the vlog. So
I decided to climb. Nào, đây đi nào đấy ạ? Đấy, bước vào bám ở kia. Đây ạ. What the hell? Ngã được bước luôn. Bám lên. Trên cái đỉnh thì là nhà. Bước qua mà. Lên nữa đi. Bám một cái thanh sắt to rồi cho một thanh nhôm ấy, cho chắc. Alright, someone's gonna get impaled. That's not me. Okay. I might be stuck, guys. Đấy là xuống rồi mà. Trong lúc xuống thì Cũng thế. Chỉ đấy chỉ có một đường xuống thôi, một đường lên đường xuống, không có đường nào. cái khóa không mở tí nào luôn à? Yeah. Đấy, bước vào cái thanh kia đi. Lúc mình xem video ấy, nó không có những cái chướng ngại vật này đâu. Mày chuyển nước qua này. Mang một chai thôi. Cho cả dưới gầm này, nước dưới gầm này. Đấy, chết rồi, một chai. Rồi. Buồn cười. Hỏi hy sinh một chai. The interesting Lên, thing leo is đi. she's very encouraging. Mỗi đứa 50 với cháu nhé, đưa bác hai quan sát. Come on, T. Đùa đấy. Mẹ đùa đấy, buồn quá. Làm em từ nãy giờ. Nào nó trồn lên. Come on, flex it. Let's go. Phần Hà Mã nó đang leo mọi người. Hà Mã Hồng Kông. Cố lên Hà Mã Hồng Kông. Chảy máu rồi, đúng rồi. Yes. Nhưng cái lúc này mày có hối hận là mày không đi tập gym không? How do you feel? Welcome to Vietnam. Thanks. Anh ạ, anh Bộ trưởng Bộ Hài Cốt ạ. Cố lên anh. Celebratory dance. 3, 2, 1. I'm on tonight, you know my hips don't lie. Keep that the same way. Yes. After we all successfully managed to go over to the other side, our team made our way up the seemingly endless number of stairway steps. This shit better be worth it, god damn it. Foreshadowing. Ok. Anh em, celebratory dance again. 3, 2, 1. Vinh yêu Nhung. Cái nước này dùng được không anh? Dùng được em ạ, nước này nước sạch đấy. Sạch đến mức nào ạ? Sạch, nước sạch như này là phải nói là sạch tuyệt vời đấy em ạ. Ê, nước sạch này bọn mày dùng đi. Đường đi lên bên này nhanh nhé. Ôi! Sorry. The fuck? That's okay. It's alright. It's not alright. Say sorry. Sorry. In Vietnamese as well. Em xin lỗi anh Hiếu ạ. Được. Tao tha thứ. I am going to take the best piss of my life. Wow, what a great piss. Anh tưởng em phải dành chút thời gian hơn cho nó khô hoàn toàn như thì mới cho vào chứ. If there's a God, why'd he make me? All of these flaws is all that I see. If there's a God, I don't believe someone as perfect as you would love me. God damn it. God damn it. God damn it. All for me. God damn it. God damn it. God damn it. All for me. God damn it. Anh cảm thấy thế nào nhỉ Hiếu ơi? Bọn mình kiểu sợ độ cao vãi trưởng mà nhìn mấy cái ông này. Bọn Tây nó sao bọn Tây nó gan đấy. That guy. Say hi to the video. That guy. Hi. Hi guys. Hai bạn người Đức này gan vãi trưởng, cứ ngồi kiểu trên tất cả những cái cao nhất xong rồi thả chân xuống như kiểu không có gì. Xong đây là bọn mình đang ngồi những chỗ. Nice seeing you, man. Yeah, you too, huh? All the best. All the best, man. All the best. Good stuff, mate. All the best. Nice body. You guys. Alright, see you. Bye, bye.
Ghi ơi, mày làm gì vui vui anh đi, nhanh lên để mọi người xem nào. I'm gonna get a quick pump. Hiện tại cả lùa đang trên kia, bọn tôi đang đây và ở đây. Sợ không chút nào. Ê, we did it. Nice, nice, very nice, nice. Yeah, that's it. Ray mua một cái áo vì tưởng là trời nó sẽ lạnh. Và áo này nó làm bằng cái gì nhỉ? Lông của con Llama. Nhưng cho cái cảnh này ấy, thì bọn mình muốn dùng cái áo này để có thể hất trước camera để tạo ra một cái transition chuyển cảnh từ đây sang kia. Ví dụ luôn, ví dụ luôn. Sau đấy là sẽ cho mọi người thấy cảnh Hạ Long nhìn nó cool nhỉ. Thì vì thế mình mua cái áo này và mình nghĩ là leo núi thì nó sẽ lạnh vãi cái đấy, nhưng mà cũng không hẳn là thế. Cho nên bây giờ chỉ có một sự 30 độ nhất định thôi. Do not. Oh man. Thực ra đây là một ngày rất là bình thường của mình thôi, chỉ là leo núi, qua những cảnh drone mà có thể chém cắt da, cắt thịt, rụng đầu. Xong rồi nếu như bị giật mình quá thì có thể ngã xuống. Điệu nhảy ăn mừng, điệu nhảy ăn mừng. Mẹ tao xinh ngã, ghê vậy là hay. Ok, ở đây chỉ có Barney và Ray và mình, of course. Còn Huy thì đây là Huy à? On, go. I flinched. I definitely flinched, but it's fine. Oh man. I definitely flinched. Oh, dude, crazy shit right here. Damn it. Lùa của anh, giỏi lắm, giỏi lắm. Mwah, mwah, mwah. Kiss it, kiss it, kiss it. What the fuck? Tốt lắm em, tốt lắm. Hôm nay làm việc rất là tốt. Chung là thực sự ấy, cảm giác thì cũng không sợ cho lắm. Tại vì Biết gì ở đâu. thực sự thì cái vực này nó cũng không sâu lắm. Ở dưới thì cũng không phải là nhiều đá, Cũng không cao lắm mà ngã thì cũng không chết được. với cả cũng không phải là trời sắp mưa đâu. Và Trời cũng không sắp tối đâu. Cũng không lở núi gì cả. Gió cũng không mạnh đâu. Go with that, ciao. Yeah. Thực sự thì bọn mình Oh my god. Oh, holy fuck is he tonight? Oh my god. Up here, I need to do this. Otherwise my hair's all messed up. Lúc mà mình lên mạng để mình xem và mình tìm hiểu về cái núi Bài Thơ này thì bọn Tây ấy nó bảo mới khoảng 15 phút để lên đây thôi. Mất tổng cộng bao lâu? Probably like 3 ngày. Mất cũng phải ít nhất 1 tiếng.
1 tiếng để lên đây cho mọi người nhá. Nếu như mà muốn lên đây ấy thì chuẩn bị sẵn tinh thần đi. Vì khi mà bọn mình vừa mới lên ấy là lúc ấy mặt trời bắt đầu chuẩn bị lặn rồi. Và lúc đấy là cực kỳ cuống nên cũng chả kịp thời gian để vlog. Nên lôi con gà luộc ra bay ngay lập tức luôn. Để chẳng may là nếu như mà mặt trời lặn ấy thì còn có một số drone footage được. Cảm ơn Bonnie. So, say something in Vietnamese. Chả đá. No da. No đá. Cảm ơn Thực sự mà nói thì hôm nay tất cả mọi người phải cực kỳ cố gắng luôn. Đặc biệt là cái lúc mà leo qua cái hàng rào ấy với cả cái cổng ấy để lên trên này. Mình không khuyến khích các bạn làm này vì thực sự mà nói bọn mình đi những cái kiểu phượt với cả những kiểu thám hiểm này rất là nhiều rồi nên quen. Cho những bạn nào mà không quen kiểu này ấy, đừng đi. Không khuyến khích đi một chút nào nhá. Một trải nghiệm đáng nhớ nếu như chúng tôi sống để kể lại câu chuyện. We made it. 3, 2, 1, go. Alright. Let's go. Baby, you're a ghost. Well, that's that. Hope you all like the story of how we conquered Pole Mountain of Halong Bay. There will be moments in life when you're faced with seemingly unpassable obstacles, but with courage and determination, you will eventually overcome them. And you'll find out what lies after those challenges are moments. Moments that you'll live through, that you'll remember for the rest of your life. See you all the next time on the channel. As for now, bye-bye. Không bao giờ muốn làm lại một lần nữa. Down, go insane, more than hate now, yeah. I fucked up, course I did. The more I think, now I should quit, forfeit the crown, give this up to not let you down again. If there's a God, why'd he make me? All of these flaws is all that I see. If there's a God, I don't believe someone as perfect as you would love me. God damn it.